Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã đến với kênh của chúng mình. Mình là William, còn bạn đồng hành của mình là Harriet. Và chúng mình là Whiskey Whispers. Thì trước khi lên sóng tập này thì mình cũng đã cân nhắc khá là nhiều về cái nội dung phát sóng. Thì liệu rằng nó có ảnh hưởng đến các bạn ở cái độ tuổi mà 18 trừ hay không? Thì chúng ta nên bắt đầu cái topic này một cách nhẹ nhàng nhất nhỉ? Thì mình có biết rằng là Harriet có một câu chuyện khá là thú vị để kể cho mình. Thì xin mời Harriet. Thật ra thì cái câu chuyện mà mình mang đến nó cũng không có gì đó quá là thú vị. Chẳng qua nó cũng là một cái vấn đề, một cái câu chuyện mà mình đã xem từ cách đây khá là lâu rồi. Chắc là cũng phải từ hồi mình 16, 17 á. Thế nhưng mà phải đến những cái năm gần đây, độ khoảng 1-2 năm gần đây, thì bắt đầu mình mới ngồi ngẫm lại. Và cái câu chuyện đó nó cũng cứ trăn trở đi trăn trở lại trong đầu mình. Câu chuyện đó thì mình có được nghe trên TED Talk cũng khá lâu. Thì mình có nhớ cái tựa đề của cái TED Talk đó là 30 is not the new 20. Và nó cái cô mà cái người mà người ta đến cái buổi TED Talk đó mới chia sẻ dưới vai trò là cô ấy có kể là cô ấy là một cái người chuyên môn điều trị tâm lý, như kiểu bác sĩ tâm lý á. Và những cái ca mà cô nhận được trong cái khoảng thời gian đó thì cô gọi đó là những cái ca rất là dễ. Vì tại sao vậy lại là ca dễ? Tại vì là tất cả những các cái bạn mà tìm đến cô ấy toàn là những các cái bạn mà độ khoảng tầm 18, 19, đôi mươi. Thì các bạn ấy, các cái vấn đề mà tuổi đấy thì có gì đâu. Có nghĩa là toàn là những vấn đề về tình yêu, rồi là quen cái cậu này toxic lắm, mối quan hệ này độc hại này kia, rồi thì là tình một đêm ra sao, ngày mai gọi điện tắt máy như thế nào. Tóm tắt lại là những cái câu chuyện mà cô ấy bảo là cô ấy chắc là chỉ cần mà ngồi nghe á, ghi lại và gật đầu và tích vào những các cái ô thì thế xong rồi sau đó thì cho một vài những cái lời khuyên giống như kiểu như là những cái lời khuyên mà chúng ta có thể dễ dàng bắt gặp trên mạng ấy. Là đan. Thế xong rồi thì trong một cái buổi cô ấy cũng ngồi chia sẻ những cái điều đó với cả những cái cô bạn đồng nghiệp của cô ấy. Thì những cái cô bạn đồng nghiệp thì cũng là những cái chuyên viên tư vấn tâm lý như vậy. Thì các cô ấy bảo là không, cô ấy làm như thế là sai rồi. Tại vì là đó chính ra ấy, ở cái khoảng thời điểm mà trước tuổi 20 ấy, và bước sang cái ngưỡng 20 ấy, mới là một cái thời điểm mà quan trọng nhất. Có nghĩa là đó là một cái giai đoạn mà thực sự quan trọng á, để mà quyết định được là sau đó thì liệu chúng ta có một cái cuộc sống hạnh phúc hay không, hay là có một cái cuộc hôn nhân hạnh phúc hay không. Thì cái đó được ví giống như là cái việc mà khi mà các bạn ở trong độ tuổi 20, thật ra là cậu biết mà, you know là bình thường tất cả mọi người sẽ chọn một cái sự lựa chọn gì đó nó easy cho cái độ tuổi của chúng ta. Ví dụ như chuyện như là thì tại vì chúng ta cũng bận, rồi là chúng ta cũng phải học cái điều này điều kia, cũng mới được gia đình thả sớm tại vì là vừa mới xong cấp 3 xong. Thế nên là lúc đó thì bắt đầu mới là cái tuổi mà kiểu khám phá thế giới á. Thì trong cái giai đoạn đó chúng ta rất là dễ có những cái lựa chọn người ta gọi là mì ăn liền. Và tại sao gọi là mì ăn liền thì tớ không biết là Will đã trải qua cái điều đó hay chưa. Thế nhưng mà tớ nghĩ là chắc là ai cũng trải qua. Đấy là hẹn hò với một ai đó mà chúng ta cảm thấy là thì cũng được. Có nghĩa là cũng có một cái attract, cũng có một cái sự quyến rũ gì đó nhất định đối với cả chúng ta. Và đó, và cái câu chuyện lần lượt nó xảy ra như vậy cho đến một ngày tự nhiên cái cảm giác giống như là chúng ta đang ở một cái buổi party, chúng ta đã ở một cái buổi tiệc ạ. Và tất cả mọi thứ xung quanh của tuổi 20 nó vẫn còn ở đấy. Nào là tiệc tùng thâu đêm suốt sáng, rượu chè. Và tự nhiên đột ngột một cái, đèn tắt. Tất cả mọi người đều ổn định, settle down, như kiểu mọi người đều kiếm một cái ghế để đấy đều ngồi để ngồi á. Thì có nghĩa là ở cái giai đoạn đó mọi người đều bắt đầu ổn định. Tự nhiên, ví dụ như đến năm nay này thì tớ bắt đầu có những các cái người bạn mà bắt đầu thông báo là có con, bắt đầu tớ phải đi ăn cưới. Và cái tần suất ăn cưới của tớ kiểu bắt đầu tăng lên ấy. Thì cũng bắt đầu cảm thấy là hơi hoang mang một chút. Tại vì sao? Vì tớ nghĩ là
ai cũng vậy. Tự nhiên ở một cái độ tuổi mà những cái người bạn mà hơn mình được khoảng tầm vài tuổi bắt đầu cưới, thì sau đó độ khoảng tầm một vài năm qua đi, tớ thấy cái xu hướng mà đa phần mọi người đều như thế. Cũng giống như ở trong cái bài TED Talk đó cô có chia sẻ, tự nhiên các bạn vớ đại một cái người nào đấy gần các bạn nhất và các bạn cưới. Các bạn nghĩ đó là đúng thời điểm. Nhưng mà về sau đó thì khi mà cái cuộc hôn nhân nó xảy ra không hạnh phúc ấy, các bạn lại không hiểu cái lý do là tại sao. Và cái bài TED Talk đó nó có nhấn mạnh về cái việc là nếu như các bạn không vẽ sẵn cho mình một cái con đường, có nghĩa là các bạn không có nghiêm túc với cả những cái gì mà chúng ta đang làm khi mà chúng ta mới chỉ 20. Chúng ta cứ tiếp tục ăn mì ăn liền như thế, giống như là cái kiểu như chúng ta vẫn cứ tiếp tục cứ tạm bợ như thế á. Và xong rồi đấy đến một cái độ tuổi mà như các cụ gọi là kiểu độ tuổi kết hôn á. Thì rất là dễ là chắc là kiểu cùng lắm là kiểu update từ mì ăn liền lên xôi gà thôi ấy. Nhưng mà nó cũng không phải là một cái lựa chọn kiểu xuân hào hải vị gì. Thì thật ra thì trước đó tớ không có nghĩ nhiều về vấn đề này đâu. Nhưng mà dạo gần đây thì bắt đầu các bạn tớ cũng kết hôn rồi. Có người thì cũng đã kết hôn được khoảng tầm hơn 1 năm rồi. Thì các bạn tớ cũng bắt đầu phàn nàn về những cái việc như là việc về cuộc sống hôn nhân nó không có happy á. Thì bắt đầu thực sự là cái câu chuyện này nó lại quay trở lại với cả tớ thêm một lần nữa. Thì thực sự ra từ bé mình cũng đã nghe những cái câu chuyện như vậy. Là cái câu chuyện mì ăn liền á. Thì là những người anh chị em họ của mình trong gia đình. Thì khi mà họ mới bước các độ tuổi đôi mươi, họ đã dấn thân vào hôn nhân rồi. Và chỉ sau một vài năm thôi thì tất nhiên là vẫn có người vẫn ở lại với nhau đến bây giờ. Nhưng mà đa số thì họ chia tay trong một cái sự ngỡ ngàng của gia đình. Nhưng mà những cái người mà ở lại đến bây giờ họ có happy không? Thì mình cũng đã hỏi câu hỏi đó. Thì có nói là không. Thực sự là không. Để mà nhìn lại bản thân thì để mà hỏi mình là mình đã sẵn sàng cho một cuộc hôn nhân hay chưa ấy, thì thực sự là chưa. Thì tạm gác lại những cái định kiến của xã hội. Ví dụ như là đàn ông thì phải có công danh sự nghiệp này, nguồn thu nhập đủ để có thể là chăm lo cho gia đình. Thì nói chung là đấy cũng là một điều rất là quan trọng đối với cá nhân mình. Thì mình cảm nhận như là mình chưa trải nghiệm đủ để có thể gọi là dấn thân vào hôn nhân. Thật là như vậy. Tất cả những cái mối quan hệ mà đi qua đời mình ấy, mà mình coi là nghiêm túc, là yêu đấy, thì mới chỉ có là 2 hoặc 3 maybe, khoảng đấy. Thế còn đâu số lượng người hẹn hò thì chắc là mình gấp đến mấy lần hả? Mình tạo không nói đến cái vấn đề đấy. Thì đấy, mới chỉ 2 hoặc 3 người thôi thì công nhận là cái số đó nó rất là ít. Và để mình nhìn lại bản thân trong cái khoảng thời điểm này ấy, mới nói thật ra là mới chỉ tốt nghiệp được cấp 3 và lên đại học được có vài năm nữa. Và tốt nghiệp đại học rồi. Nhầm. Thế là lên đại học được có vài năm thôi. Thì người ta gọi trêu cái độ tuổi kiểu mới được thả xích á. Đó. Thì thực sự cái sự tò mò với cả thế giới bên ngoài á, và bạn bè này, rồi công danh sự nghiệp, làm cách nào để ý là chọn ngành nghề là cho đúng đắn, rồi đấy, nói rộng ra. Thì bộ não của cái tuổi đôi mươi nó cần phải xử lý quá nhiều thông tin đi. Quá nhiều. Và nói sâu hơn nữa về cái câu chuyện là kiếm một ai đó nghiêm túc để tiến tới hôn nhân, thì thực sự là nó tốn rất nhiều thời gian. Nó phải tính bằng năm nữa. Thì đúng, thì thật ra đôi khi tớ cũng thấy là giống như có rất là nhiều những bạn mà tất nhiên là nó cũng chỉ là những cái câu share rất là buồn cười fun trên Facebook thôi. Đấy là hồi mà học cấp 3 thì chắc chắn là bố mẹ cấm yêu. Lên đến đại học thì bảo là từ từ đã rồi cấm yêu. Thế nhưng mà vừa tốt nghiệp đại học xong cái là hỏi lấy chồng chưa? Lấy chồng chưa? Đúng rồi. Thành ra là, và cộng thêm chúng ta cần phải những cái sự va vấp với nhau nữa để có thể hiểu đối phương có phù hợp với mình hay không. Thì đấy, nghe qua những cái câu chuyện như là phải tìm một mối quan hệ nghiêm túc thì nó rất là tốn thời gian, đúng không? Rất là mệt mỏi. Và cùng với những cái sự phát triển của xã hội bây giờ,
thì những cái mối tình tạm bợ, đấy mình gọi là những cái mối tình tạm bợ, thì Phục vụ chính xác nhu cầu của các bạn, đặc biệt là các bạn nam. đúng rồi, thì cái câu chuyện lên giường thì nó cũng chỉ xảy ra một cái bắt tay thôi, thật sự như vậy. Đặc biệt đối với là bọn con trai cũng thế. Thật luôn đó hả? Nói thì nó cũng hơi phũ phàng một chút, nhưng mà nó là thật. Thì nó cũng giống style của mấy cậu sinh viên á, thì vừa mới xa nhà này, đi du học gì đó, thì từ chối cái việc gọi là nấu cho mình một bữa cơm tử tế. Thay vì đó thì lại chọn những cái thứ là đồ ăn nhanh. Mình có ví như là đấy, thì những cái thứ đồ ăn nhanh như vậy ấy, mình có thể ví như những cái cuộc tình tạm bợ. Có nghĩa là tất nhiên là đôi khi nó ngon ấy, nó như kiểu KFC ngon không? Thế nhưng mà để mà bảo là nó healthy hay không thì không. Thì chắc chắn là không. Và thêm nữa là về lâu về dài thì nó ảnh hưởng rất nhiều đến tim mạch nha. Thế hả? Rất nhiều đến tim mạch nha. Thì đó, thì qua cái câu chuyện như vậy thì có một lần mình có đọc được một bài viết của tờ Huffington Post đã được dịch sang tiếng Việt và được rất nhiều các bạn độc giả đón nhận. Thì tiêu đề của cái bài viết đấy có tên gọi là "Chúng ta là một thế hệ không cần yêu". Thì trong bài viết đó, tác giả có nói là chúng ta đọc những bài báo nói về việc là 5 dấu hiệu chàng thích bạn, 7 cách để bạn có thể chiếm hữu cô ấy cho bản thân. Với hy vọng là những cái phương pháp đó có thể biến một người xa lạ thành người yêu của mình. Như thể họ là một món đồ đã qua xử lý và đóng gói tại nhà máy ấy. Rất là kỳ. Đấy, và tiếp đó thì tác giả cũng có nói là chúng ta cần một người nắm tay, nhưng lại không muốn họ làm tổn thương bản thân chính mình. Và chúng ta chỉ cần những người bạn tình để ngủ chung, để Netflix and chill. Đấy, kiểu dạng như vậy. Thì thật xét đến cái thế hệ Gen Z của chúng mình ạ, thì công nhận thế hệ Gen Z của chúng mình là các bạn rất là thông minh. Và cái sự thông minh đấy được thể hiện qua 2 tuýp người. Tuýp người thứ nhất, số ít nha, theo mình thấy, thì các bạn đều rất là, gọi là như thế nào nhỉ? Rất là cẩn trọng với mọi thứ. Ví dụ về cái như, sự lựa chọn của các bạn. Đúng rồi, những cái sự lựa chọn của các bạn. Từ ngành học này, công việc này, cho đến cả tình yêu nữa. Nhất là các bạn có những cái standard nhất định. Đúng rồi. Và còn như mình thấy, phần nhiều các bạn giới trẻ bây giờ thì các bạn lại chọn cái cách thử thách bản thân mình qua một cái trò chơi có tên gọi là cút bắt ái tình. Thì đương nhiên rồi, ai cũng nghĩ mình là những cá thể độc nhất, những cá thể có 1 không 2 trên cuộc đời này. Như những chú ngựa non có thể nghĩ mình có thể phi nước đại nhanh nhất này, ngầu nhất. Và trong cái và chậm dép tin nhắn nhất. Đúng rồi, và trong cái trường hợp này là chậm dép tin nhắn nhất. Đúng vậy. Thì như Harriet có thể biết, ở trên cái nền tảng mạng xã hội TikTok ấy, họ đang bùng nổ cái trend gọi là thao túng tâm lý bằng rất nhiều các chiêu trò khác nhau. Thì cá nhân mình khi mà xem những cái video đấy thì cảm thấy rất thú vị luôn, rất thú vị. Và cũng học lỏm được vài chiêu trò. Thế là áp dụng chưa? Nhưng mà đen đủi là vẫn chưa có đối tượng để áp dụng. Thực sự là như vậy. Thế có nghĩa là các đối tượng này vẫn may mắn. Và đen đủi cho đối tượng bị áp dụng. Có thể nói là như vậy. Thì đó, thật ra đôi khi thì mình cảm thấy là bây giờ các cái mà content như vậy thì tràn lan trên mạng xã hội. Thì Will biết rồi. Các cái content như thế về sau có nghĩa là cái lượt mà những cái nhóm người mà khán thính giả và cái lượt người mà xem TikTok ấy thì thường là trải dài qua các độ tuổi. Đây cũng là một cái thực trạng hiện nay nhá. Tớ sẽ kể cho Will nghe một cái câu chuyện mà tớ cũng mới gặp gần đây. Đấy là cô em hàng xóm của tớ. Thì là cô ấy cũng độ khoảng lúc đó khi mà tớ gặp cô ấy cách đây độ khoảng tầm vài tháng thì cô cũng sắp sửa suýt thì là chạm ngưỡng 18 thôi. Nói chung là cũng còn rất là bé. Em thì em ấy vẫn đang còn học cấp 3. Thế nhưng mà bình thường là ngoan lắm nha. Bình thường là
trông nhìn rất là hiền lành, có nghĩa là đi học cũng không bao giờ make up hay là sao đó. Thế là hôm hai chị em đang ngồi chỉnh ảnh thì tự nhiên thấy trên màn hình tin nhắn tinh một cái thông báo. Thì là tại vì là đang chỉnh ảnh trên điện thoại của em thôi. Thì tớ mới nhìn vào cái thông báo đó thì tớ thấy nếu một thông báo đến từ Tinder. Thú vị nha. Ứng dụng mà ai cũng biết là ai cũng biết là để làm gì. Thế xong rồi thì tớ mới bảo với cả cô em đó là kinh nhỉ, cũng dùng Tinder cơ à? Chị thấy thì có nhiều người dùng lắm, nhưng mà chị thì chị chưa biết cách dùng thế nào. Xong lúc đầu thì cô em cũng ngại, cô em cũng hơi lờ đi câu chuyện đó. Thế xong rồi về sau ấy thì cô bảo với cả tớ là này chị ơi, thật sự là chị không biết dùng thật đây à? Đây để em sẽ chỉ cho chị cách dùng nhá. Thế xong thì cái lúc mà cô bật cái profile của cô ấy lên thì tớ thấy thật sự rất là bất ngờ. Có nghĩa là một cái hình ảnh hoàn toàn khác xa như là bình thường cô ấy vốn dĩ. Cháy lắm à? Cháy rất luôn. Okay. Áo 2 giây, quần ngắn. Tất cả những cái tấm ảnh đó gần như là chụp trước gương thì cũng khá là che mặt hoặc là chỉ để nửa mặt ấy. Nhưng mà đúng là kiểu trông nhìn một góc khác hẳn. Góc khác hẳn, đúng không? Không thể nói là không sexy, nhưng mà cũng không thể nói là kiểu không quyến rũ được. Nhưng mà đó, để cho cậu có thể thấy một cái góc nhìn là đôi khi tất cả những các cái mà content hay là những cái tip ở trên TikTok ấy, tất nhiên là đôi khi nó có thể thú vị với chúng ta, thú vị với những các cái bạn 20. Thế nhưng mà không có nghĩa là cái đối tượng mà tiếp cận ấy, nó không phải là những cái bạn mà nằm dưới độ tuổi 18 thì cũng có luôn. Thì qua câu chuyện của Harriet ấy thì mình cũng có câu chuyện muốn chia sẻ. Từ một câu chuyện rất là thú vị mà cũng không kém phần lạnh gáy đâu. Từ một ông bạn chơi khá thân với cả mình. Thì nói thật là ông bạn này rất là chơi, rất là chơi luôn đấy. Thì vào một ngày đẹp trời, trong cái công cuộc gọi là đi săn đấy thì ông bạn đang lướt cháy máy trên Tinder luôn, và bắt gặp được một cô em vô cùng đúng gu, cháy lắm. Thì cũng may mắn là một cái match. Thì ông bạn tôi thì cũng được trời phú trong một cái nét đẹp gọi là hớp hồn các bạn nữ đấy. Có được trả tiền PR không vậy? Không, đây là nói thật luôn đấy. Và cộng thêm một cái phong cách nói chuyện rất là duyên dáng. Nên là chỉ sau 2 ngày là ông bạn này đã có được cái câu trả lời mà ông ấy bạn ấy mong muốn từ cô bé kia. Như kiểu là em ơi ván đã đóng thuyền, bây giờ chỉ đợi ra khơi thôi. Thì ông bạn ngay lập tức gửi cái tọa độ ra khơi cho cô bé. Thì mọi chuyện xảy ra rất là trơn tru. Khi mà bạn lễ tân đưa cho hai bạn 2 cái key phòng, thì cô bé cũng nhanh nhẹn cất cái key phòng vào trong cái ví của cô bé. Thì không biết là do trời độ hay là như thế nào đấy, thì cái căn cước của cô bé nó rơi ra. Thì ông bạn tôi cũng như là những người đàn ông lịch thiệp, cúi xuống và nhặt lên đưa lại cho cô bé. Thì cũng tiện tay, ý là tiện mắt nhìn vào cái hình ảnh profile, ảnh ở trong căn cước công dân của cô bé ấy, để tả lại cái biểu cảm của ông ấy lúc đấy nhá. Ui, xinh lắm. Đấy, đúng như thế luôn. Thì ông bạn nói là xinh hơn cả ngoài đời cơ. Thế chứng tỏ là nếu như mà đã ảnh chứng minh thư mà được trông nhìn xinh như thế là rất là đặc sắc đấy. Đặc sắc. Thì cũng tiện đường công tác, ông bạn mới đánh mắt sang bên phải là cái khu vực ngày tháng năm sinh đấy. Thì cũng hơi ngoài lề một chút là hồi cấp 3 ông bạn ấy qua môn toán với một số điểm vô cùng suýt sao. Thì đó, nhưng mà không biết là một cái thế lực siêu nhiên ở đấy trong cái khoảnh khắc đấy thì ông bạn ấy biến thành một Ngô Bảo Châu thứ hai. Tính nhẩm nhanh lắm, nhanh như điện luôn. Thì ông bạn còn nói là 2 tháng 13 ngày nữa mới đến sinh nhật 18 của cô bé. Thì đấy, ý là câu chuyện nó cũng khá là thú vị và lạnh gáy đấy. Thế nhưng mà vấn đề là tôi cũng rất là tò mò, không biết là thế chuyện gì xảy ra tiếp sau đấy. Thì có nghĩa là thế nếu như mà nhìn đến cái đoạn đấy rồi, nhưng mà cũng đã ván đến đóng thuyền rồi, khi phòng thì cũng giao rồi, thì chắc là tiền thì cũng trả tiền phòng rồi. Thế cuối cùng thì ông bạn quyết định như thế nào? Thế thì để khi khác. Mình mời chính chủ lên
kênh của mình để có thể kể nốt câu chuyện. Mà Ok này có không? phải là cô em này tên là không? Em biết nghĩ cái cô bé đấy là cũng là cô bé mà hàng xóm của bé à? Em nghĩ là trái đất nó cũng tròn nhưng mà chưa đến nỗi tròn thành thế đâu. Ok. Chưa tới thế. Thì đó, cái qua câu chuyện như vậy ấy, thì cái văn hóa gọi là one night stand, friend with benefit nó không chỉ xảy đến đối với những cái bạn của đầu đôi mươi như chúng mình, mà nó còn xảy đến với các bạn trẻ hơn như thế cơ. Những cái bạn còn đang ngồi trên ghế nhà trường mặc áo đồng phục màu trắng đấy. Thành ra là nhiều khi á, khi mình đi nhậu với mấy ông anh mà đã ngoài 30 á thì mấy ông anh cũng có nói đùa rằng là ồ, các cháu bây giờ lớn quá. Và tất nhiên những cái câu đùa đấy không bao giờ có mặt chị em phụ nữ ở đấy cả. Nhưng mà để mà nói những cái câu đùa nó vô thưởng vô phạt như vậy ấy, khi mà mình nghe ấy, và mình nhìn lại xung quanh mình thì mình mới thấy là mình có một cô em gái mới có chỉ 16 tuổi thôi. Và những cái câu chuyện như thế vô hình chung biến mình thành một người anh rất là nghiêm khắc đối với đứa bé. Nên là mình cũng không biết phải nói thế nào hay giải thích thế nào cho em nó hiểu. Nhưng mà vấn đề là em đã có bạn trai chưa? Theo mình biết là chưa. Theo mình biết nha, còn không biết là ở trên lớp hay như ở ngoài đường thì nó thế nào. Mình không biết. Thì thật ra thì tớ hoàn toàn có thể hiểu được cái nỗi lo của Will. Có thể là tất cả chúng ta hoặc là các cái khán giả đang xem tập này, nếu như ai mà có em gái á, đặc biệt là các anh trai hay là những ông bố chẳng hạn, thì đều có một nỗi lo rất là chung. Đấy là cảm thấy rất là sợ hãi, hoặc là đã cảm thấy có một cái điều gì đó mà nó cứ lấn cấn khi mà em của mình bắt đầu có bạn trai. Cũng có thể đấy, giống như là Will nói, có những cái thứ mà chị em phụ nữ chúng tôi thì không bao giờ nghe được cả. Đấy cũng là lý do tại sao mà đôi khi các người anh hay là những ông bố đã nghe thấy những cái điều mà con gái của họ không bao giờ nghe được, nên họ có một cái chế độ phòng vệ và có một cái sự bảo vệ nó hơi quá, thậm chí là áp đặt đấy. Thì có một lời khuyên dành cho Will thôi, đây là dưới góc nhìn của con gái. Thì tớ thật sự nghĩ là tại vì là Will cũng là một cái thế hệ cầu nối giữa có sự nghiêm khắc và có cái sự lo lắng của phụ huynh, nhưng cũng có nghĩa là cũng có một cái khoảng cách đủ thân với các em của mình á, để mà mình có thể chia sẻ cho nó biết. Bởi vì tôi nghĩ là như thế này, bình thường á, có một điều gì đó mà khi cậu càng bị cấm ấy, thì cậu sẽ càng cảm thấy là mình phải tò mò thế, tại sao lại cấm mình? Đúng rồi. Nó giống như kiểu một cái hộp Pandora. Nó cũng giống như là trái cấm của Adam với Eva. Thì câu chuyện nó cũng tương tự như vậy thôi. Nên là càng cấm thì nó lại càng tò mò. Ngày trước ấy, thì cô giáo chủ nhiệm hồi xưa của tớ có một cái cách dạy con mà tớ cũng thấy là rất là đáng ghi nhận. Ngày xưa cô đã nói một câu, đấy là thà là vẽ đường cho hươu chạy còn hơn là để hươu chạy sai đường. Có nghĩa là thà là mình nói với cả nó tất cả những cái thực trạng và những cái gì mà đang diễn ra trong cuộc sống, và những cái gì mà mình nghe được, những cái tình huống nó có thể xảy ra. Đôi khi có thể là phụ huynh người ta ngại chia sẻ tại vì những cái điều đó nó trần trụi quá. Đúng vậy. Nhưng mà thà là mình đã chia sẻ cho nó để mà nó biết là nó có cái sự lựa chọn như thế nào, và cái trải nghiệm đó thì nó mang đến cái kết quả gì, và liệu đấy có phải là cái điều mà nó muốn hay không. Nghĩa là hãy cho nó sự lựa chọn thay vì là ép nó phải làm một cái điều gì đó. Vì là nhìn chung ấy, thì mỗi con người chúng ta thì cũng đều phải nhìn thế giới này qua lăng kính của chính mình, chứ không thể nào mà cứ nhìn thế giới qua một cái lăng kính mà anh trai lắp cho hay là ba lắp cho được, kiểu như vậy đấy. Đúng rồi, làm anh khó lắm. Đâu phải chuyện đùa. Rõ ràng là như thế mà. Thì đó là lý do mà tại sao mà ngày xưa ấy, thỉnh thoảng thì ông bà mà hơi hiện đại hơn một tí thì cũng cứ hay nói là thà là lấy chồng muộn còn hơn là
Còn hơn là chúng ta có một cái, nói thế nào nhỉ, còn hơn là lấy chồng sớm mà kiểu bị Sai lấy người. nhầm ấy. Thì là ví dụ như ông bà tớ là cũng hay dặn như thế. Nhưng mà đúng là trong cái khoảng thời gian gần đây tớ mới nhận ra một điều, đấy là không phải là chuyện lấy sớm hay lấy muộn giúp cho chúng ta chọn đúng người hay không, mà chính cái tư duy của chúng ta ngay từ đầu ấy, là chúng ta biết chúng ta muốn cái gì, chúng ta cần cái gì. Thật ra là tớ không hề nói là các trải nghiệm là xấu nhé. Tớ nghĩ là con người thì cũng cần đau đủ. Đúng rồi. Đúng, có những cái trải nghiệm đủ để mà biết là mình có phù hợp với cái điều gì hay không. Nhưng mà đôi khi những cái trải nghiệm đó ấy, liệu nó có ảnh hưởng đến cái lăng kính mà mình nhìn hay không. Vì ví dụ như là như cậu nói, thì đối với cả con trai, đôi khi cái chuyện tình dục nó chỉ diễn ra như là một cái bắt tay. Chuyện đó cũng rất bình thường với cả con trai các cậu. Thế nhưng mà đôi khi với tâm sinh lý của con gái thì rất là khác. Đặc biệt là với cả những cái bạn của tớ mà là con gái, thì là những cái gì mà các bạn đã từng trải qua, đặc biệt là ở mối tình thứ nhất, mối tình thứ hai, những cái mối tình đầu tiên á, cộng thêm với cả những các cái mà cộng thêm với những các cái mà người ta gọi là daddy issues hoặc là mommy issues, có nghĩa là những cái vấn đề từ tuổi thơ của các bạn ấy nữa, thì nó hình thành cực kỳ lớn đến những cái hành vi cũng giống như là những cái sự lựa chọn của các bạn ấy sau này. Ví dụ như là đôi khi có những các bạn mà đã trải qua những cái mối tình đầu mà thực sự nó không mấy đẹp đẽ, hoặc là quen một bạn xong rồi về sau mới biết bạn là trap boy. Đó, hay là giống như là đôi khi mà em nào đấy mà quẹt Tinder, chỉ là đôi khi cũng chỉ là nghĩ là vui thôi, mình chỉ vui thôi, rồi là quẹt Tinder va vào những cái ông anh mà trên 30 của cậu ấy. Thì tự nhiên vô hình chung là có một cái tâm hồn non nớt ở trong khoảng thời điểm đấy. Thì như cậu nói mà, những chú ngựa non rất là hiếu thắng. Tự nhiên ở trong thời điểm đấy tự nhiên nhận ra một điều, đấy là mình cũng chẳng phải là ngựa đâu, mình cũng chỉ là một cái điều gì đó mà người ta coi như là một cái bắt tay qua đường thôi. Thì cái lòng tự trọng nó sẽ bị tổn thương, và cũng sẽ bị nhiều những các cái mà ám ảnh tâm lý và đôi khi phản ứng tiêu cực sau này. Những cái người bạn của tớ trải qua những cái chuyện như vậy nhá, thậm chí về sau này rất có thiên hướng kiểm soát chồng, kiểm soát người yêu. Tại vì họ sợ, vì là họ đã động phải cánh cong một lần rồi. Mà đó, tất cả những cái điều mà họ đã từng trải nghiệm ấy, nó thường xảy ra ở độ tuổi 18 đôi mươi đấy. Nhưng mà nó ám ảnh họ trong một thời gian rất là dài. Thế nên là đúng, có lẽ là chúng ta nên một lần nữa cân nhắc lại cái sự lựa chọn của chúng ta ngay từ chính bây giờ, để mà chúng ta không bị những cái hối tiếc cho tương lai của chúng ta. Vậy thì qua câu chuyện ngày hôm nay thì các bạn có những tâm sự gì, có những câu chuyện gì, đừng ngần ngại gửi về email của chúng mình, thì chúng mình để ngay ở dưới phần mô tả. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.